Ba vị đến sớm thật đấy. Không lẽ sợ hàn mỗ này chưa thiếu phần của các vị sao? Ha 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 ha. Hàn bang chủ nói gì vậy chứ? Nếu chúng tôi lo lắng chút chuyện đó thì đã không hợp tác với Hắc Long bang rồi. Giang Tam gia là người của Giang gia, một thế gia hạng nhất ở Vân Thủy Cốc, quyền cao chức trọng, chủ yếu phụ trách đàm phán hợp tác với Hắc Long bang. Số vật tư thu được lần trước đã bán được 7 phần rồi. 3 phần còn lại hơi khó đẩy đi. Chắc phải đợi một thời gian nữa mới bán hết được. Đây là sổ sách. Xem thử có vấn đề gì không. Nếu ổn thì bắt đầu chia tiền thôi. Với Hàn bang chủ thì Giang gia tôi hoàn toàn tin tưởng. Đúng vậy, Tào gia tôi cũng tin vào vận may của Hàn bang chủ. Thành ra tôi cũng thế. Gật đầu lia lịa. Miệng thì nói tin tưởng, nhưng tay thì không hề ngừng lại. Nửa tiếng sau, ba người đã xem xong một cách kỹ lưỡng, mỉm cười gật đầu ra hiệu. Sổ sách của Hàn bang chủ không có vấn đề gì. Ba nhà chúng tôi đều chấp nhận. Đã chấp nhận rồi thì đây là phần của các vị. Hàn Giang liền lấy ra 3 sấp ngân phiếu, đặt trước mặt ba người. Hàn bang chủ thật sảng khoái. Giang Tam gia đưa tay cầm lấy ngân phiếu, sự tham lam lóe lên trong đáy mắt, nhưng rất nhanh đã bình thường trở lại. Hàn bang chủ, theo tin tức chúng tôi dò la được, huyện Vân Mộc có 4 thế gia thông mạch đang chuyển nhà, đang hướng về phía Vân Thủy phủ chúng ta. 4 nhà này không có bối cảnh gì thâm sâu chứ? Tất nhiên là không rồi. Hơn nữa trong 4 nhà đó, chỉ có Thẩm gia là có một thông mạch cảnh trẻ tuổi. Thông mạch của 3 nhà còn lại mấy tháng trước đều ra đi cả rồi. Tinh nhuệ của gia tộc cũng gần như hao tổn hết sạch. Muốn dọn dẹp bọn chúng dễ như trở bàn tay. Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Vậy chúng ta bàn xem nên ra tay ở đâu cho hợp lý. Theo tính toán của tôi, 4 nhà bọn họ 2 ngày nữa sẽ tới được đây. Hẻm núi này là một nơi phục kích lý tưởng. Hơn nữa thung lũng có thủy triều, cách đó 8 dặm có một con sông. Chuẩn bị thuyền trước ở đó thì có thể vận chuyển vật tư đi nhanh nhất. Tốt, Giang Tam gia đúng là túi khôn của Giang gia. Ha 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 ha. Hàn bang chủ quá khen rồi. Hàn bang chủ nhớ kỹ là tuyệt đối đừng để ai sống sót. Đặc biệt là tên Thẩm Tử Họa đó, nhất định phải đặc biệt quan tâm. Hắn mới 14 tuổi đã đạt tới thông mạch tứ trọng. Để hắn chạy thoát, hậu họa sẽ khôn lường đấy. Tôi làm việc thì Giang Tam gia cứ yên tâm. Lần này bản bang chủ sẽ đích thân ra tay, tuyệt đối không để thằng nhóc đó trốn thoát. Có Hàn bang chủ ra tay thì không còn gì bằng rồi. Ha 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 ha. Mà lúc này nhóm người Thẩm Tử Họa sau một ngày lên đường cũng đã đi tới huyện Lê Vân, dưới một ngọn núi nhỏ, cách đó 80 dặm. Thẩm huynh đệ, hay là dùng phần lớn xe ngựa quây doanh trại lại, rồi cử hộ vệ canh gác. Như vậy lỡ tối có kẻ địch hay thú dữ tấn công, cũng có thể dùng xe ngựa chống đỡ một lúc. Mê mơ, ý hay đấy. Vậy cứ làm theo lời Trung đại ca nói đi. Một đêm trôi qua, doanh trại bình an vô sự. Sáng sớm hôm sau, mọi người ăn tạm ít lương khô rồi, chuẩn bị tiếp tục lên đường. Nghỉ ngơi một đêm, nhiều người vẫn còn vẻ mệt mỏi. Hôm qua đi cả ngày mới được 80 dặm, hôm nay đi được 60 dặm là tốt rồi. Khẩn trương lên đường thôi. Xuất phát. Nhị thiếu gia đã thám thính rõ rồi. Mấy ngày nay nghĩa quân lại chiếm thêm 2 tòa thành nữa, hơn nữa còn đang chiêu binh. Bây giờ mọi người đều đổ xô về Vân Thủy phủ cả rồi. Biết rồi, tiếp tục để ý động tĩnh của nghĩa quân. Rõ, nhị thiếu gia. Đoàn người tiếp tục tiến về phía trước. Gần đến giữa trưa, đoàn xe 4 nhà cuối cùng cũng tới trước một hẻm núi dài hơn 3.000 mét. Là sơn tặc thổ phỉ sao? Con đường vòng này băng qua hẻm núi. Nếu không đi qua hẻm núi thì phải đi vòng qua rừng đá.
Để xem là kẻ nào động sát chi nhãn. Thế lực hạng nhất Vân Thủy Phủ, người của Hắc Long Bang đang phục kích tại đây. Mục đích là để cướp đoạt tiền bạc vật tư của các đại hộ đi ngang qua. Hóa ra không phải sơn tặc, mà là người của Hắc Long Bang ở Vân Thủy Phủ. Kẻ đến không thiện rồi. Khiết Ngưu, mau bảo bọn họ dừng lại ngay lập tức. Nói là hai bên hẻm núi có phục kích. Rõ, nhị thiếu gia. Chẳng bao lâu sau, cả đoàn người đều đã dừng lại, mà Trung Nguyên Sơn, Lý Thanh Sơn và Vương Nguyên cũng vội vàng chạy tới bên cạnh Thẩm Tử Họa. Muội phu, hai bên hẻm núi thực sự có phục kích sao? Đúng vậy, hơn nữa người không hề ít. Ít nhất cũng phải mấy ngàn người. Đa phần là nhắm vào 4 nhà chúng ta mà tới. Mấy ngàn người lận sao muội phu? Vậy chúng ta phải làm sao đây? Đúng đó Thẩm huynh đệ. Nhiều người như vậy, chúng ta căn bản không chống đỡ nổi đâu. Thẩm huynh đệ, cậu mau nghĩ cách đi. Trước tiên lập trận thế xe ngựa, bảo vệ người già trẻ nhỏ ở giữa vòng vây, đồng thời phát dụng cụ đặc biệt cho người thường, để họ cùng hộ vệ chống lại kẻ địch. Được, chúng tôi đi sắp xếp ngay đây. Phu quân, có chuyện gì vậy? Là sơn tặc sao? Không phải sơn tặc, mà là tồn tại còn lợi hại hơn sơn tặc nhiều. Một đội quân do Nguyên Đan nhất trọng dẫn đầu. Lũ sơn tặc sao so bì được. May mà mình có Nguyên Đan khôi lỗi, nếu không hôm nay phải để lộ một phần thực lực rồi. Có phu quân ở đây, thiếp không sợ. Bang chủ, đoàn xe 4 nhà đó đã dừng lại cách hẻm núi hơn 300 mét rồi. Chuyện gì vậy? Lẽ nào bị lộ tin tức rồi sao? Tiểu nhân không rõ, nhưng bây giờ gần trưa rồi. Hay là họ dừng lại để ăn cơm? Cũng có khả năng đó. Tiếp tục đi thám thính xem rốt cuộc họ đang làm gì. Rõ, bang chủ. Một lúc sau. Bang chủ, không xong rồi. 4 nhà kia chắc là biết chúng ta phục kích rồi. Bọn họ đang bày trận thế xe ngựa kìa. Cái gì? Sao bọn họ biết chúng ta phục kích được? Lẽ nào trong bang có phản đồ sao? À, bỏ đi, lời tính toán mấy chuyện này. Trong mắt lão tử, bọn chúng chỉ là lũ tôm tép, tiện tay là loại bỏ được ngay. Phục kích chẳng qua là để đỡ tốn sức thôi. Nếu bọn chúng đã biết thì tốn thêm chút sức vậy. Truyền lệnh của lão tử, không cần phục kích nữa, trực tiếp xông xuống núi cho ta, bao vây toàn bộ đoàn xe lại, một đứa cũng không được để thoát. Đứa nào để sống một người, lão tử xử lý cái đầu chó của nó. Rõ, bang chủ. Anh em xông lên hết cho ta. Nhìn thấy thành viên Hắc Long Bang xông xuống từ trên núi, ngoại trừ Thẩm Tử Họa ra, những người khác đều sợ tới mức mặt cắt không còn giọt nước đỏ. Phải làm sao đây? Lần này xong đời thật rồi. Nhìn thấy người cha đang ôm đầu, miệng lẩm bẩm những lời vô nghĩa, Lâm Vu cũng bắt đầu than vãn. Sao cha lại nhát gan thế này chứ? Chẳng phải nói kẻ đọc sách dù trời sập cũng không được nào đúng sao? Mẹ, con sợ lắm. Nếu họ không chống đỡ được thì chúng ta phải làm sao đây? Tình Nhi đừng sợ, sẽ không sao đâu mà. Phu quân, thiếp đến giúp chàng. Cũng được, nàng dù sao cũng là đoạn thể bát trọng rồi, cũng nên thực chiến một chút. Thẩm nhị ca, anh có biết lai lịch đám người này không? Không rõ lắm, nhưng nhìn bộ dạng thì tuyệt đối không phải sơn tặc tầm thường. Vù vù, sơn tặc thổ phỉ không có quy mô và thực lực như thế này đâu. Không nói thêm lời nào nữa, Thẩm Tử Họa lật tay một cái, lấy ra một món đồ chơi cung tiễn thần thứ, chăm chú nhìn về phía trước. Vút, 3 mũi tên lao đi như ánh sáng, tức thì xuyên qua 3 tên Hắc Long Bang, lực đạo không hề giảm bớt, lại tiếp tục xuyên qua thêm nhiều người nữa. Mai đến khi tiễn được 5 tên đi mới dừng lại. Nhị ca, món đồ chơi đó đỉnh thật đấy. Phu quân, chẳng quá lợi hại luôn. Chúc mừng ký chủ nhận được 150 điểm sát lục.
Cũng khá đấy, tiếp nào. Lại là 3 mũi tên xẻ gió lao đi, vượt qua mấy tiếng hiểm nguy. 15 tên hắc long băng ngã gục ngay tại chỗ, đăng xuất ngay tức khắc. Mau tản ra, mau tránh xa mũi tên của thằng nhóc đó ra. Phép tắc quân sự của hắn là của ta. Không, không, lại thêm 15 tên nữa gục dưới tiễn, hoàn toàn không có sức chống trả. Đây chính là tiểu tử nhà họ Thẩm sao? Không ngờ lại có tài bắn cung cao minh đến vậy. Để lại tất thành hậu họa lớn. Để ta đích thân đi tiễn hắn một đoạn. Hàn Giang vừa định đích thân ra tay xử lý Thẩm Tử Họa thì một tiếng nổ lớn đột nhiên vang dội bầu trời. Hàn Giang, mấy năm trước ông hại cả gia đình tôi. Hôm nay tôi nhất định phải đòi lại món nợ máu này cho cả nhà. Đứa nào to gan dám cản đường lão tử? Thực lực gì mà lại mạnh kinh khủng thế này? Cũng may có bộ giáp mềm này hộ thân. Nếu không đòn vừa rồi chắc chắn tôi đã bay mau rồi. Là cao thủ đỉnh cao, mình căn bản đánh không lại. Hàn Giang trầm tư một lát rồi không chút do dự, quay người bỏ chạy về phía sâu trong rừng núi. Chạy đi đâu? Hôm nay nhất định phải lấy cái đầu chó của ông. Nhìn thấy cảnh này, đám thuộc hạ Hắc Long bang có mặt tại đó đều ngẩn người, vẻ mặt ngơ ngác. Bang chủ sao vừa mới ra trận đã chạy mất tiêu rồi? Vậy chúng ta còn có tiếp tục xử lý đoàn xe này nữa không đây? Hoảng cái gì? Bang chủ là đang dụ kẻ thù mạnh đi cho chúng ta đấy. Chúng ta sao có thể để bang chủ thất vọng được? Mọi người cùng lên, chiếm lấy đoàn xe này, lập công kiến nghiệp thôi. Lại thêm mấy mũi tên bắn tới. 14 tên đầu mục thông mạch ẩn nấp trong đám người cũng bị Thẩm Tử Họa bắn hạ sạch sẽ. Trời ơi muội phu, tiện pháp này cũng quá ảo ma rồi đấy. Tiện mấy tên đầu mục thông mạch mà nhẹ nhàng như thái dao bổ dưa vậy. Đúng thế, nếu muội phu không bị giữa đường đứt cánh thì với thiên phú này, tương lai chắc chắn sẽ trở thành cao thủ đỉnh cao nguyên đan cảnh. Cho mà xem. Nói vậy cũng hơi sớm đấy. Thiên phú của Thẩm Tử Họa của thực không tầm thường. Nhưng các người đừng quên, điều hạn chế sự trưởng thành của một tu sĩ chưa bao giờ là căn cơ và thiên phú, mà chính là công pháp. Không có công pháp bậc cao để tu luyện tiếp thì thiên phú có tốt đến mấy cũng chỉ là vô ích thôi. Vương Nguyên, ông nói vậy là có ý gì? Cố tình kiếm chuyện phải không? Tôi không có ý gì cả, chỉ là nói sự thật thôi. Xem ra ông từ trong thâm tâm đã không vừa mắt Thẩm Tử Họa rồi. Nếu đã như vậy thì sau này đừng có đi cùng bọn tôi nữa. Đường ai nấy đi. Trung huynh đừng hiểu lầm, tôi không có ý kiến gì với Thẩm Tử Họa cả, chỉ là lỡ miệng nói bậy thôi, anh đừng để bụng nhé. Tốt nhất là nên như vậy, sau này mấy lời ngáo ngơ này đừng có nói trước mặt tôi. Mà khi đám đầu mục thông mạch của Hắc Long bang đều đã ra đi, lũ lâu la và thuộc hạ còn lại cũng hoàn toàn rơi vào cảnh hỗn loạn, rắn mất đầu, rối loạn tơi bời. Xử lý nốt đám đầu mục nhỏ kia nữa thì trò chơi này nên kết thúc rồi. Chạy mau, chạy lẹ đi, không đi là bay màu chắc luôn. Chạy mau, chạy đi anh em. Nhưng mũi tên vẫn không ngừng bắn ra. Sau khi liên tục tiễn thêm hơn 10 tên đầu mục nhỏ và lâu la, những kẻ còn lại không còn chút dũng khí kháng cự nào nữa, bắt đầu bỏ chạy tán loạn. Đến nước này rồi mới nghĩ đến chuyện chạy sao? Không thấy là quá muộn rồi à? Phu quân, thiếp tới giúp chàng. Tôi cũng tới giúp một tay. Sau nửa canh giờ, đám thành viên Hắc Long bang tới gây hấn đã mất hơn 7 phần. Hơn 2 phần còn lại cũng bị Nguyên Đan Khôi Lỗi chặn lại, sẵn tay xử lý luôn rồi. Còn tên Hàn Giang đó cũng đã bị Nguyên Đan Khôi Lỗi tiện đi từ lâu, không còn dấu vết gì nữa. Trời đất ơi, đứa cháu rẻ mặt này của mình lúc tiễn người đi cũng quá tàn nhẫn rồi. Cứ như ông thần dọn dẹp chuyển thế vậy. Chỉ trong nửa canh giờ ngắn ngủi, ít nhất có hơn 1000 người ra đi dưới tay hắn. Thật đáng sợ. Họa Nhi, Linh Nhi, Nguyên, Tình, các con không sao chứ? Có bị thương chỗ nào không? Mẹ cứ yên tâm, con không sao. Nếu không phải để che mắt thiên hạ thì con cũng không cần phải làm mình trông thảm hại thế này.
Ai bảo ngoài mặt con chỉ có tu 6 thông mạch cảnh chứ? Nên diễn thì vẫn phải diễn một chút. Bá mẫu yên tâm, con cũng không sao ạ. Mẹ chồng ơi, Linh Nhi cũng không sao hết nhé. Con còn giúp phu quân dọn dẹp bao nhiêu kẻ xấu đấy. Không sao là tốt rồi, không sao là tốt rồi. Tiểu Điệp, mau bảo người chuẩn bị nước nóng, để Họa Nhi và mọi người tắm rửa sạch sẽ một chút. Dạ phu nhân, nô tỳ đi sắp xếp ngay đây ạ. Một canh giờ sau, Trung Nguyên Sơn, Lý Thanh Sơn và Vương Nguyên ba người cùng tới. Trước mặt Thẩm Tử Họa. Muội phu, đây là chiến lợi phẩm chúng tôi thu được khi dọn dẹp chiến trường. Có một chiếc nhẫn trữ vật, vài chục cái túi trữ vật, còn có một hòm vàng bạc nữa. Tất cả do cậu phân chia đi. Số vàng bạc này, ba nhà các anh cứ chia đều đi nhé. Ô, ha ha, vậy thì tôi không khách sáo đâu. Tiện thể nhận luôn phần phúc khí này cho tiểu muội luôn. Đa tạ muội phu. Đa tạ Thẩm huynh đệ. Đúng rồi Trung đại ca, 5 cái túi trữ vật này nhờ anh chuyển cho Nguyên Tình giúp tôi. Muội phu cứ yên tâm, cứ giao cho tôi. Hôm nay đúng là thu hoạch đầy túi luôn. Tiểu muội không ngờ cũng có tu 6 thông mạch cảnh. Lần này Trung gia ta lại có cao thủ thông mạch cảnh trấn giữ rồi. Cái cây đại thụ Thẩm Tử Họa này nhất định phải ôm cho chặt. Vậy muội phu, chúng tôi về trước đây. Hệ thống, mở bảng thuộc tính. Tổng cộng 40.495 điểm sát. Lục điểm đã vượt quá 4 vạn rồi. Vậy mà vẫn chưa thể nâng cấp tu 6 sao. Xem ra cần phải gom đủ 6 vạn điểm mới có thể thăng cấp lên nguyên thần cảnh. Đóng bảng thuộc tính lại, ánh mắt nhìn về hướng đoàn xe đang tiến tới. Trong đáy mắt lóe lên một tia mong đợi. Ngay sau đó đoàn xe lại khởi hành, bắt đầu băng qua hẻm núi. Linh Nhi, đây là chiến lợi phẩm cho nàng này. Xem thử có mở ra được món gì hay không. Cảm ơn phu quân, cô ấy hào hứng mở túi trữ vật ra. Cái đầu tiên đã mở ra hơn 2 vạn lượng ngân phiếu, 2 lọ đan dược, 1 lọ thuốc độc, còn có một món đồ chơi đao pháp tam giai đang tỏa sáng nhẹ. À, nhiều đồ quá đi mất. Thế là Lý Linh Nhi chìm đắm trong niềm vui, mở túi trữ vật. Nói đi, có chuyện gì mà vội vàng thế này? Tam gia, kế hoạch xử lý 4 đại thế gia huyện Vân Mộc thất bại rồi. Sao có thể như vậy được? Mau nói rốt cuộc đã xảy ra biến cố gì? Tam gia, kế hoạch phục kích của Hắc Long bang bị lộ. Khi Hàn Giang đang dẫn người bao vây đoàn xe, thì đột nhiên có một cao thủ nguyên đan xuất hiện báo thù, nói rằng Hàn Giang mấy năm trước đã hại cả gia đình người đó. Vậy bây giờ Hàn Giang thế nào rồi? Hàn Giang mất rồi, bị vị cao thủ nguyên đan bí ẩn đó đích thân tiễn đi. Mẹ kiếp, tên Hàn Giang này nhìn thì kiêu ngạo, thực chất làm việc chẳng đâu vào đâu. Nếu không chúng ta cũng chẳng tìm hắn hợp tác. Giờ hắn ra đi rồi, chúng ta biết tìm ai hợp tác đây? Thì Tam gia, sau khi vị cao thủ bí ẩn đó xử lý Hàn Giang thì không hề ra tay giúp đỡ 4 đại thế gia kia. Chỉ là tình cờ gặp thôi, chắc chỉ là để báo thù riêng. Chúng ta chắc là vẫn còn cơ hội. Không giúp đỡ sao? Vậy tại sao vẫn thất bại? Dù không có Hàn Giang, thực lực Hắc Long bang cũng không hề yếu. 4 đại thế gia kia lẽ ra không chịu nổi mới đúng chứ. Tam gia, là do tiễn pháp của Thẩm Tử Họa kia như thần tiễn vậy. Một mũi một tên, trực tiếp tiễn sạch đám đầu mục thông mạch của Hắc Long bang đi luôn. Lại còn xử lý thêm một đống đầu mục nhỏ ngưng khí cảnh nữa. Đám lâu la Hắc Long bang lập tức tan rã ngay tức khắc. Sau đó bị Thẩm Tử Họa dẫn theo đích nữ Trung gia cùng với đích nữ Lý gia xử lý hơn 7 phần. Số còn lại cũng chạy tán loạn cả rồi. Phế vật, đúng là một lũ phế vật mà. Đúng rồi, đích nữ Trung gia là thông mạch cảnh sao? Vâng, Trung Nguyên Tình đã là thông mạch cảnh rồi. Còn về Lý Linh Nhi đó, chỉ là đoạn thể cảnh thôi, không đáng nhắc tới. Tam gia, vậy chúng ta có tiếp tục xử lý 4 đại thế gia đó nữa không? Bỏ đi, tin Hàn Giang mất không giấu được lâu đâu. Chuyện Hắc Long bằng cướp bóc thế gia cũng sẽ bị lộ. Nếu lúc này còn ra tay, chẳng phải là tự dâng bằng chứng tới tận tay Trần Yêu Ti sao? Tuyệt đối không được manh động nữa. Hắc Long bang là hết cứu rồi, chắc chắn không sống qua nổi đêm nay đâu. Và số phận của Hắc Long bang quả thực đúng như những gì Giang Tam gia đã nói. Ngay đêm đó đã bị 3 bang phái hạng nhất hàng xóm và 2 bang phái hạng 2 sâu xé sạch sành xanh. Từ đó Hắc Long bang bị xóa tên khỏi Vân Thủy phủ.
Vị cao thủ bí ẩn đó có phải là ngài không? Lần trước được cứu còn chưa kịp cảm ơn ngài hẳn hoi, lại còn có liên quan đến Thẩm gia sao? Thẩm Tử Họa này rõ ràng là khí hải cảnh, mà lại cố tình giả vờ thành thông mạch cảnh. Thế gian này làm gì có nhiều sự trùng hợp đến thế? Hàn Giang cướp Thẩm gia thì liền lòi ra kẻ thù nguyên đan cảnh. Vị cao thủ bí ẩn đó chắc chắn là sư phụ của hắn rồi. Thẩm gia không có công pháp khí hải cảnh, Thẩm Tử Họa lại có thể đột phá được. Đằng sau chắc chắn có cường giả chỉ dạy. Thiếu bang chủ, giờ Hắc Long bang đã tàn rã. Chúng ta nên đi đâu về đâu đây? Cha tôi đều vì xử lý 4 đại thế gia kia mới mất. Tôi phải tìm bọn họ tính sổ trước đã. Hàn Thượng Phong, con trai duy nhất của Hàn Giang, thiếu bang chủ Hắc Long bang, một thiên tài tu luyện hiếm có, luôn âm thầm phát triển. Bên ngoài chỉ thể hiện tu 6 ngưng khí thất trọng, thực chất đã là khí hải tam trọng rồi. Vương Phong, Trần Xuyên, hai người các anh vết thương nhẹ nhất, lập tức đi thám thính tung tích đoàn xe 4 đại thế gia cho tôi. Một người theo dõi, một người quay về báo cáo. Tôi muốn biết mọi động tĩnh của bọn họ. Rõ, thiếu bang chủ. Mọi người ban ngày đã đại chiến một trận rồi, lại còn đi đường lâu như vậy nữa, đều đi nghỉ ngơi sớm đi nhé. Muội phu nói đúng đấy, mọi người đều về nghỉ ngơi sớm đi. Sau khi về tới lều trại, Thẩm Tử Họa rất nhanh đã chìm vào giấc ngủ. Đang lúc ngủ say, đột nhiên có một luồng dao động thần thức yếu ớt truyền tới từ bên ngoài lều. Có dao động thần thức sao? Xem ra có mấy con chuột nhỏ không mời mà tới rồi. Đây chính là đoàn xe 4 nhà ở huyện Du Mộc rồi. Vương Phương, cậu mau quay về báo cáo với thiếu bang chủ đi. Được, vậy cậu cẩn thận nhé. Tôi sẽ ở đây canh chừng, đợi thiếu bang chủ và mọi người tới là được. Tôi cứ tưởng là ai cơ chứ. Hóa ra là tàn dư của Hắc Long bang à. Nói đi xem nào, nửa đêm nửa hôm Hắc Long bang các người tới đây muốn làm gì? Hắc Long bang đã bị bá quyền bang ở Vân Thủy Phủ cùng Hàn Tương hội và Vũ bang liên thủ tiêu diệt rồi. Thiếu bang chủ Hàn Thượng Phong đã dẫn theo 4 hộ vệ thông mạch bỏ trốn. Hắn không dám tìm Vũ bang báo thù, nên cho rằng là do ngài đã hưởng lợi, muốn tìm ngài báo thù đó. À, vẫn còn nghĩ tới chuyện phục thù sao? Vậy thì tôi sẽ tương kế tự kế thôi. Đợi các người tự chui đầu vào lưới. Nói xong hắn liền thu hồi lực lượng thôi miên, lập tức biến mất khỏi chỗ cũ. Chuyện gì vậy nhỉ? Sao vừa nãy lại ngủ gật thế này? Phải canh chừng cho kỹ mới được. Một lúc sau, thiếu bang chủ, mọi người tới rồi ạ. Ừ. Thiếu bang chủ, giờ chúng ta ra tay luôn chứ? Không vội, cứ nghỉ ngơi ở đây một lát cho đủ tinh thần đã. Chờ thời cơ đến là chúng ta sẽ ra tay ngay. Thẩm Tử Họa, lần này xem ngươi chạy đường nào. Thiếu bang chủ, ở đó có tận 5 người lận. Thực sự phải ra tay sao? Người trong đoàn xe đó không hề ít đâu. Chỉ là một lũ ông hợp mà thôi. Với tu 6 khí hải tam trọng của ta, xử lý Thẩm Tử Họa là quá dư thừa rồi. Cuối cùng cũng đến rồi sao? Để ta xem các ngươi là hạng tôm tép gì. Động sát chi nhãn, mở. Hàn Thượng Phong, khí hải tam trọng. Thiếu bang chủ Hắc Long bang, chuyến này dẫn theo 4 hộ vệ thông mạch cảnh đến tìm nhóm người Thẩm Tử Họa để phục thù. Khí hải tam trọng, so với dự tính thì mạnh hơn đôi chút. Nếu là khí hải tứ trọng, sau khi xử lý sẽ thu được 5000 điểm sát lục. Đáng tiếc thật. Nhưng dù sao có vẫn hơn không. Tấn công tinh thần, đi.
Một lát sau, nhóm người Hàn Thượng Phong đều ngã gục ngay trên đồng hoang, không còn động đậy gì nữa. Lút đổ thôi. Sau khi thu dọn trang bị rơi ra, Thẩm Tử Họa quay trở lại lều. Lại đến lúc kiểm kê chiến lợi phẩm rồi. Để ta xem thử chiếc nhẫn chữ vật của thiếu bang chủ Hắc Long bang này có dấu bảo bối gì không nào. 1.030.000 lượng ngân phiếu. Đúng là một con số không hề nhỏ. 5 lọ chân nguyên đan, 1 lọ khai hải đan để mở rộng khí hải, bách gia liệu thương đan, 1 lọ hồi nguyên đan. Tiếc là ta đều không dùng đến. Linh Nhi và mọi người tu 6 còn thấp, cũng chưa dùng tới. Dụng cụ đặc biệt lên cấp thượng phẩm, ngay cả hàng nóng cực phẩm ta cũng luyện được. Mấy thứ này không còn lọt vào mắt ta nữa rồi. Cất đồ chơi đi. Một cuốn điển tịch bìa đen xuất hiện trong lòng bàn tay. 4 chữ vàng Hắc Long đan công tỏa sáng rạng ngời. Hắc Long đan công có thể tu luyện tới nguyên đan lục trọng. Đúng là một bộ công pháp không tồi. Để sau này truyền cho bọn Thiết Ngưu. Dù sao cũng mạnh hơn liệt dương công đang luyện hiện giờ. Hệ thống, mở bảng thuộc tính. Đêm nay lại thu hoạch được 2.600 điểm. Hiện tại điểm sát lục đã có 43.095 điểm. Xử lý thêm vài tên nguyên đan cảnh nữa là đủ 6 vạn điểm. Đột phá nguyên thần cảnh chỉ còn là chuyện sớm muộn. Mười ngày sau, cả đoàn cuối cùng cũng tới được Vân Thủy Phủ. Cuối cùng cũng tới Vân Thủy Phủ rồi. Một lúc sau, Trung đại ca, Lý đại ca, Vương gia chủ, vậy chúng ta chia tay tại đây nhé. Đợi thu xếp ổn thỏa rồi chúng ta lại tụ họp. Hào sảng đấy, không nói nhiều, chúng ta hẹn ngày tái ngộ. Thẩm huynh đệ, vậy chúng ta đi trước đây. Được rồi, chúng ta cũng về nhà mới thôi. Xuất phát. Vừa tới Vân Thủy Phủ mà đã bị nhiều người để mắt tới thế này rồi. 4 thế gia nhất lưu, 3 bang phái nhất lưu, 2 bang phái nhị lưu. Sao lại có nhiều thế lực âm thầm theo dõi Thẩm gia ta như vậy? Nhà họ Lưu thì không nói, vốn đã có chút ân oán với Thẩm gia ta. Em là họ nghi ngờ việc Lưu Đông Sinh và Lưu Đông Lâm bị thương là do ta làm. Nhưng còn các thế lực khác là sao? Thôi kệ, binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Chỉ là một Lưu gia nhỏ bé mà thôi. Mẹ, đây chính là phủ đệ của chúng ta tại Vân Thủy Phủ. Phủ đệ lớn thế này sao? Tốt quá, thật là tốt quá. Mẹ, chúng ta vào trong thôi. Đi nào, chúng ta về nhà thôi. Ngay sau đó mọi người bắt đầu bận rộn. Mãi đến tối mới quây quần cùng nhau dùng bữa. Hiền Điệt, một đường vất vả rồi. Giờ cuối cùng cũng ổn định rồi. Cậu kính con một ly. Cậu khách sáo quá, đều là người một nhà cả mà. Nhìn thấy sự sợ hãi trong mắt gia đình cậu Lâm Thiên, Thẩm Tử Họa lại tỏ ra vô cùng bình thản. Sợ thì cứ sợ đi, để sau này họ khỏi sinh sự, làm cho gia trạch không yên. Mọi người khai tiệc thôi, tối nay không say không về. Mở cửa, mau mở cửa ra cho ông. Đừng có giả vờ nữa, ai mà mới sáng sớm đã. Các người là ai? Sáng sớm ra đã dám đến trước cửa Thẩm phủ quấy rối. Hừ, lão già này mù à? Đến người của Bá Quyền bang mà cũng không nhận ra. Cả con phố này đều do chúng ta quản lý. Bá Quyền bang, xin lỗi các vị hảo hán Bá Quyền bang. Chủ nhân nhà tôi hôm qua mới dọn đến, nên vẫn còn lạ lắm. Dám hỏi các vị hảo hán hôm nay ghé thăm có điều chi sai bảo? Một đứa trong cửa như mày không đủ tư cách nói chuyện với tao. Mau cút vào trong gọi chủ nhà mày ra đây. Dạ, hảo hán đợi một lát. Lão già này đi báo cho nhị thiếu gia ngay đây. Nhị thiếu gia, không xong rồi.
Ngoài cửa có một đám người tự xưng là bá quyền bang. Nhìn trông không dễ chọc chút nào. Rất hung dữ. Thẩm Tử Họa nghe vậy, đầu ngón tay khẽ cử động. Thần thức lập tức lan tỏa ra xung quanh, đồng thời triển khai động sát chi nhãn, quan sát rõ một tình hình bên ngoài cửa. Bá quyền bang sao? Để ta ra xem thử. Sáng sớm vô cớ đập cửa Thẩm gia ta. Mấy vị đây em là đến với ý đồ không tốt nhỉ? Nhóc con, mày là chủ của thẩm phủ này à? Nhìn không giống người có thể làm chủ cho lắm. Tại hạ Thẩm Tử Họa chính là chủ nhân nơi này. Hừ, đã là chủ nhân thì dễ nói chuyện rồi. Có thấy con phố này không? Nó là địa bàn của bá quyền bang chúng tao. Chúng tao phụ trách khu vực này. Chúng tao thay bọn mày canh giữ phủ đệ. Đương nhiên phải tiêu tốn rất nhiều nhân lực vật lực. Mỗi tháng nộp 5.000 lượng tiền bảo kê, không quá đáng chứ? Hừ, nộp 5.000 lượng. Chắc đêm qua các người uống quá chén rồi. Sáng sớm ra đã nói mộng du cái gì vậy? Mộng du, từng chữ ông đây nói đều là thật. Số bạc này, mày phải nộp. Không muốn nộp cũng phải nộp. Cho dù mới ở một ngày cũng phải tính tròn 1 tháng. Thiếu một xu cũng không xong với bọn tao đâu. Ha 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 ha. Không muốn nộp cũng phải nộp sao? Vậy thì các người cũng bá đạo thật đấy. Đương nhiên rồi. Nếu không mày tưởng tại sao bọn tao gọi là bá quyền bang? Cho một câu trả lời dứt khoát đi. Có nộp hay không? Không nộp thì hôm nay tao dỡ luôn cái phủ nát này của mày. Vậy các người cứ thử xem. Muốn bay màu à? Dầm một tiếng thật lớn. Lao lên nhanh, mà bay về còn nhanh hơn. Tên đó bị một cú đá văng ra ngoài, đập mạnh xuống mặt đường. Mày không phải thông mạch cảnh mà là khí hải cảnh. Quá vô liêm sỉ, dám giấu nghề. Xem ngươi nói kia. Ta đã bao giờ bảo mình là thông mạch cảnh đâu. Đúng là ngu ngốc. Dẫn theo người của ngươi cút ngay cho ta. Còn dám đến làm phiền, ta sẽ dạy dỗ lại đôi chân chó của các ngươi. Vân Thủy phủ cao thủ như mày, thông mạch cảnh căn bản không thể đứng vững được. Thay vì cứ giấu diếm, chi bằng cứ bộc lộ ra. Tuy tu 6 khí hải cảnh không thể trấn áp được tất cả mọi người, bắt cũng bớt đi được không ít rắc rối. Nếu thực sự không được nữa, thì lúc đó bộc lộ kiếm thức cùng kiếm ý cũng chưa muộn. Khí hải cảnh thì đã sao chứ? Bá quyền bang chúng tao có tận 8 cao thủ khí hải cảnh. Bang chủ lại càng là cường giả nguyên đan cảnh. Nếu mày ngoan ngoãn quỳ xuống xin lỗi, sau đó dâng lên 10 vạn lượng bạc trắng, chúng tao sẽ cho Thẩm gia mày một con đường sống. Nếu không nhất định sẽ tiêu diệt Thẩm gia mày. Muốn tiêu diệt Thẩm gia ta sao? Bá quyền bang các người chưa đủ tư cách đâu. Đòi tiêu diệt Thẩm gia. Bá quyền bang các người khẩu khí lớn thật đấy. Thực sự coi Trần Yêu Ti này không tồn tại sao?